Hello em, thì mình vừa về con Z1027 phiên bản đặc biệt nha anh em. Quay cận cảnh em xem ha, sẵn để máy cho anh em nghe tiếng bô luôn. Phía trước là vỏ kết 5 ha, mới thay nha. Này tay con chỉnh năm nấc luôn nha. Cầm zin. Máy zin luôn nha. Bô thì đã móc rồi. Và bỏ bầu ha, cổ titan. Cổ này cái khúc nối ghi titan nha anh em, còn cổ zin này kia bằng chữ y titan ha. Vỏ phía sau nè, biển số sóc trăng ha, 30 số lúc gầm. Bản đặc biệt thì có thêm phụ lệnh nha anh em và heo gimbal, dĩa gimbal luôn nha. Để máy anh em nghe ha, tên mình sang còn ha. Hiện tại là 13.594 km nha anh em. Chìa khóa còn 2 chìa luôn ha. Zin toàn tập nha anh em, nước sơn zin, máy zin. Bên mình bán thì bao ký út ha, bao vận chuyển toàn quốc nha anh em. Anh em mua xe anh mình thì yên tâm ha. Chuyển cọc làm xe giao xe ha. Hoặc là anh em đến chơi, cửa hàng xem xe trực tiếp luôn được nha. Quay cận cảnh thêm chơi coi cái chơi cho anh em xem ha. Titan nha. Còn đằng trước là cổ zin. Cái này cho anh em nào tiết kiệm mà muốn âm thanh hay mà tiết kiệm ha. Chơi cái bài này là đẹp. Vừa đẹp vừa hay luôn nha. Tiết kiệm luôn. Ok, hẹn gặp anh em xem clip nha.